Kênh Phật Pháp Giác Ngộ kính chào quý đạo hữu. Bạn có bao giờ cảm thấy mình không thuộc về số đông? Bạn thích sự tĩnh lặng hay đặt những câu hỏi sâu sắc về cuộc đời và không còn thấy tiền bạc là đích đến duy nhất? Có lẽ bên trong bạn là một linh hồn có căn tu. Hãy cùng khám phá vì sao bạn lại khác biệt. Căn tú là gì và vì sao có những người phụ nữ khác ngay từ ánh nhìn đầu tiên? Có những người phụ nữ chỉ cần gặp một lần bạn đã cảm thấy họ không giống số đông. Không phải vì họ quá xinh đẹp, cũng không phải vì họ nói năng khôn khéo, mà là vì ở họ có một thứ gì đó rất lặng. Một sự lặng khiến người khác tự nhiên hạ giọng khi nói chuyện. Một sự lặng khiến không gian xung quanh dường như chậm lại. Và một sự lặng khiến ta có cảm giác người phụ nữ này đã đi qua nhiều điều hơn những gì cô ấy thể hiện. Trong đời sống thường ngày, người ta hay gọi đó là khí chất. Nhưng trong góc nhìn sâu hơn của tâm linh và nội tâm, người xưa gọi đó là căn tu. Căn tu không phải là đi tu. Điều đầu tiên cần nói rõ, và cũng là điều dễ bị hiểu sai nhất, đó là có căn tu không đồng nghĩa với việc phải xuất gia. Một người phụ nữ có căn tu vẫn có thể yêu, vẫn có thể lập gia đình, vẫn có thể đi làm, kiếm tiền, lo toan cuộc sống như bao người khác. Căn tu không nằm ở hình thức bên ngoài. Nó không nằm ở việc bạn đi chùa bao nhiêu lần, ăn chay mấy ngày một tháng, hay đọc được bao nhiêu kinh sách. Căn tu nằm ở khuynh hướng tâm hồn. Đó là khi một người từ rất sớm đã bắt đầu tự hỏi những câu hỏi mà người khác thường tránh né. Mình sống để làm gì? Tại sao có những nỗi đau cứ lặp đi lặp lại? Có phải mọi thứ đều là ngẫu nhiên? Và đặc biệt là khi họ không còn hoàn toàn tin rằng tiền bạc, địa vị, tình yêu hay sự công nhận của người khác là câu trả lời cuối cùng cho cuộc sống. Phụ nữ có căn tu thường tỉnh sớm hơn. Trong rất nhiều trường hợp, phụ nữ có căn tu là những người tỉnh thức sớm hơn tuổi đời của họ. Khi bạn bè đồng trang lứa còn mải mê chạy theo những cuộc vui, họ đã bắt đầu cảm thấy trống rỗng sau niềm vui đó. Khi người khác đặt mục tiêu phải hơn người, họ lại tự hỏi, hơn rồi thì sao nữa? Không phải họ bi quan, cũng không phải họ yếu đuối, mà là vì trực giác của họ rất mạnh. Họ cảm nhận được rằng nếu chỉ sống như vậy, sẽ có một ngày nào đó chính mình cũng không nhận ra mình nữa. Vì sao phụ nữ có căn tu thường trầm hơn? Nhiều người nhận xét rằng phụ nữ có căn tu thường trầm, ít nói và khó đoán. Thật ra họ không khó hiểu, chỉ là họ không nói những điều không cần nói. Họ quan sát rất nhiều. Quan sát ánh mắt người đối diện, quan sát cách một người đối xử với kẻ yếu thế hơn mình, quan sát cả những điều không được nói ra. Và sau một thời gian dài quan sát, họ hiểu rằng lời nói rất rẻ, còn hành động mới là thứ đắt giá. Chính vì vậy, họ không vội vàng mở lòng, không dễ dàng tin tưởng. Nhưng một khi đã hiểu, đã thương, thì thương rất sâu. Căn tu và những tổn thương sâu có một điều rất ít người nói tới, nhưng lại xuất hiện ở rất nhiều phụ nữ có căn tu. Họ thường từng trải qua những tổn thương sâu sắc. Có người lớn lên trong một gia đình nhiều biến động. Có người từng yêu rất nhiều nhưng mất cũng rất nhiều. Có người từ nhỏ đã cảm thấy mình không thuộc về nơi nào cả. Những tổn thương đó, nếu rơi vào người khác, có thể biến thành cay nghiệt hoặc oán trách. Nhưng với phụ nữ có căn tu, nó lại trở thành độ sâu nội tâm. Họ đau nhưng không đổ lỗi. Họ buồn nhưng không làm tổn thương người khác để bù đắp. Họ quay vào bên trong. Vì sao không phải ai cũng có căn tu? Không phải ai sống hướng nội cũng có căn tu. Và cũng không phải ai trầm lặng cũng là người tỉnh thức. Căn tu không phải thứ có thể học hay bắt chước. Nó giống như một hạt giống. Có người mang sẵn từ rất sớm. Có người phải đi qua rất nhiều va đập
mới bắt đầu nảy mầm. Và cũng có người không bao giờ cảm thấy cần. Điều quan trọng là không có đúng, sai. Không ai cao hơn ai trên hành trình này. Chỉ là mỗi người có một con đường khác nhau để học những bài học khác nhau. Vì sao phụ nữ có căn tu thường khác người? Bởi vì khi một người sống với chiều sâu, họ không còn dễ hòa tan vào đám đông. Họ không thích nói xấu sau lưng, không thích so sánh hơn thua, không thích những mối quan hệ chỉ dựa trên lợi ích. Họ có thể bị cho là lạc lõng, nhưng thực ra họ chỉ đang đi một nhịp khác, một nhịp chậm hơn, nhưng vẫn hơn. Phần 2. Đặc điểm số 1. Phụ nữ có căn tú ít phô trương, không thích hơn thua. Có một điều rất thú vị thế này. Trong một căn phòng đông người, người nói nhiều nhất chưa chắc là người có chiều sâu nhất. Người nổi bật nhất chưa chắc là người đáng nhớ nhất. Và rất thường xuyên, người phụ nữ ngồi yên nhất lại là người mang trong mình một thế giới nội tâm rộng hơn tất cả. Phụ nữ có căn tu thường như vậy. Họ không thích chứng minh mình là ai. Trong xã hội này, người ta được dạy rằng phải thể hiện bản thân, phải cho người khác thấy mình giỏi, phải chứng minh mình xứng đáng. Nhưng phụ nữ có căn tu lại đi theo hướng ngược lại. Họ không có nhu cầu chứng minh. Không phải vì họ không có gì để chứng minh, mà vì họ hiểu một điều rất sớm: giá trị thật sự không cần quảng cáo. Họ không nói nhiều về thành tích của mình, không kể công, không cố để người khác phải công nhận. Nếu ai đó không hiểu họ, họ cũng không vội giải thích. Bởi trong lòng họ có một sự chắc chắn rất lạ: người hiểu thì không cần nói nhiều, người không hiểu thì nói bao nhiêu cũng vô ích. Không thích hơn thua không phải vì sợ thua. Rất nhiều người nhầm lẫn. Họ nghĩ rằng không hơn thua là vì yếu, không tranh cãi là vì không có lý lẽ, không phản bác là vì sợ mất lòng. Nhưng với phụ nữ có căn tu, đó là sự lựa chọn, không phải sự né tránh. Họ biết mình đúng hay sai. Họ hiểu tình huống đang diễn ra, và họ chủ động rút lui khỏi những cuộc hơn thua vô nghĩa. Không phải vì họ thua, mà vì họ không muốn thắng trong một trò chơi, mà cái giá phải trả là sự bình an bên trong. Họ hiểu rằng không phải trận chiến nào cũng đáng đánh. Có một sự thật rất ít người nhận ra: càng trưởng thành về nội tâm, người ta càng ít muốn tranh cãi. Phụ nữ có căn tu nhìn thấy rất rõ. Nhiều cuộc tranh luận thực ra không nhằm tìm ra sự thật, mà chỉ để bảo vệ cái tôi. Và cái tôi là thứ khiến con người mệt mỏi nhất. Vì vậy, khi đối diện với những lời khiêu khích, những sự so sánh, hay những cuộc nói chuyện đầy năng lượng tiêu cực, họ chọn im lặng hoặc rời đi. Không mang theo tức giận, không mang theo cay đắng, chỉ đơn giản là không ở lại nơi không cần mình. Sự im lặng của họ không rộng. Có những kiểu im lặng rất khác nhau. Có sự im lặng vì không biết nói gì, có sự im lặng vì sợ hãi, và cũng có sự im lặng vì đã hiểu quá rõ. Sự im lặng của phụ nữ có căn tu là loại thứ ba. Họ im lặng không phải vì trống rỗng, mà vì bên trong đã đủ đầy. Họ đã từng nói, từng giải thích, từng cố gắng để người khác hiểu mình. Nhưng rồi họ nhận ra không phải ai cũng sẵn sàng hiểu, và thế là họ thôi. Họ không cần phải là trung tâm trong các mối quan hệ. Phụ nữ có căn tu hiếm khi là người thích làm trung tâm. Họ không cần được chú ý liên tục, không cần mọi ánh mắt đổ dồn về mình, không cần được tâng bốc. Họ thấy bình yên khi được là chính mình, dù ở góc phòng, dù trong im lặng. Và nghịch lý thay, chính điều đó lại khiến họ dễ được chú ý một cách tự nhiên, bởi người khác cảm nhận được ở họ
một sự vững vàng không cần phô trương. Họ không so sánh mình với người khác. So sánh là một thói quen rất phổ biến. Người ta so sánh thu nhập, so sánh ngoại hình, so sánh hạnh phúc. Nhưng phụ nữ có căn tu sớm nhận ra rằng so sánh là con đường ngắn nhất, dẫn đến bất an. Họ hiểu rằng mỗi người sinh ra với một hành trình khác nhau, một bài học khác nhau, một nhịp sống khác nhau. So mình với người khác chỉ khiến mình quên mất mình đang đi đâu. Vì vậy, họ chỉ so sánh mình của hôm nay với mình của ngày hôm qua. Sự khiêm nhường của họ không phải là tự ti. Có một ranh giới rất mong manh giữa khiêm nhường và tự ti. Phụ nữ có căn tu đứng rất vững ở ranh giới đó. Họ biết mình có giá trị, nhưng không cần hét lên điều đó. Họ biết mình có khả năng, nhưng không cần phải chứng minh với tất cả mọi người. Họ khiêm nhường không phải vì nghĩ mình thấp kém, mà vì họ hiểu ai cũng đang mang một gánh nặng vô hình, và họ không muốn làm nặng thêm gánh nặng đó bằng sự kiêu ngạo của mình. Họ chọn bình an hơn là chiến thắng. Có một câu nói rất đúng với phụ nữ có căn tu: họ thà thua một cuộc tranh cãi còn hơn thắng mà mất đi sự bình an. Không phải vì họ không quan trọng bản thân, ngược lại, chính vì họ rất trân trọng bản thân nên họ không ném mình vào những cuộc chiến làm tổn hao năng lượng. Họ hiểu rằng bình an không đến từ việc mình đúng, mà đến từ việc mình không phản bội lại cảm xúc thật của mình. Điều này ảnh hưởng thế nào đến tình yêu? Trong tình yêu, phụ nữ có căn tu cũng rất đặc biệt. Họ không kiểm soát, không ghen tuông mù quáng, không cố thắng trong mỗi lần cãi vã. Nhưng điều đó không có nghĩa là họ chịu đựng vô hạn. Khi cảm thấy không còn được tôn trọng, họ sẽ rút lui rất lặng lẽ. Không ồn ào, không drama, nhưng dứt khoát. Bởi với họ, tình yêu không phải là nơi để hơn thua, mà là nơi để cùng nhau bình an. Nếu bạn cảm thấy mình trong những dòng vừa rồi, hãy biết rằng bạn không hề khác người một cách vô nghĩa. Bạn chỉ đang sống sâu hơn một chút. Câu chuyện Tiếng chuông trong bão. Trong một buổi tiệc họp lớp sau 10 năm, không gian tràn ngập tiếng cười nói, tiếng khoe khoang về những chuyến du lịch xa xỉ, những chiếc túi hiệu và sự thành đạt của chồng con. Giữa đám đông ồn ào ấy, An ngồi lặng lẽ ở góc bàn. Cô diện một chiếc váy lụa trơn màu mộc, mái tóc búi thấp, gương mặt gần như không trang điểm, nhưng toát ra một vẻ thanh khiết lạ thường. Một người bạn cũ tên Lan, vốn tính hay đố kỵ, cố tình tiến lại gần hỏi khéo, nghe nói An vừa nghỉ việc ở tập đoàn lớn để về làm vườn à? Tiếc thế, nhìn tụi mình bây giờ ai cũng xe sang, túi xịn, An không thấy chạnh lòng sao? Những người xung quanh bỗng im bặt, chờ đợi một lời giải thích hay một sự phản kháng từ An. Nhưng An chỉ mỉm cười, một nụ cười nhẹ tên như gió thoảng. Cô thông thả nhấp một ngụm trà, rồi nhẹ nhàng nói, mỗi người có một định nghĩa về sự giàu có riêng. Với Lan là những món đồ đẹp, với mình là một giấc ngủ không mộng mị và một buổi sáng được nghe tiếng chim hót sau nhà. Chúng ta đều đang hạnh phúc theo cách mình chọn, đúng không? Lan định nói thêm điều gì đó đầy tính hơn thua, nhưng ánh mắt của An quá tĩnh lặng, một sự tĩnh lặng như mặt hồ không gợn sóng, khiến mọi lời sắc mỏng của Lan bỗng trở nên lạc lõng và thừa thãi. An không cố thắng, cũng không tỏ ra mình thanh cao. Cô chỉ đơn giản là không để những giá trị bên ngoài ấy chạm vào sự bình yên nội tại. Đêm đó, trong khi nhiều người ra về với sự mệt mỏi vì phải gồng mình thể hiện, An bước đi dưới ánh trăng, lòng nhẹ tênh. Cô hiểu rằng khi lòng đã đủ đầy, người ta không còn nhu cầu phải lấp đầy ánh mắt của thế gian. Phần 3. Đặc điểm số 2. Phụ nữ có căn tú nhạy cảm với cảm xúc người khác, một món quà đi kèm gánh nặng. Có một khả năng rất đặc biệt ở phụ nữ có căn tu, nhưng cũng là điều khiến họ mệt mỏi nhất. Đó là sự nhạy cảm. Không phải nhạy cảm theo kiểu dễ tủi thân hay yếu đuối, mà là nhạy cảm với những thứ người khác không để ý.
một ánh mắt thoáng buồn, một nụ cười gượng gạo, một câu nói tưởng như vô tình. Họ nhận ra tất cả. Họ cảm được điều người khác đang giấu. Phụ nữ có căn tu thường có khả năng đọc không khí rất tốt. Khi bước vào một căn phòng, họ biết ai đang vui thật, ai đang cố tỏ ra ổn, ai đang mang theo một nỗi buồn chưa kịp gọi tên. Họ không cần người khác nói ra. Họ cảm được. Có những người giỏi che giấu cảm xúc trước đám đông, nhưng lại không thể che giấu được trước một người phụ nữ có căn tu. Bởi sự nhạy cảm của họ không đến từ suy đoán, mà đến từ sự đồng cảm sâu sắc. Vì sao họ lại nhạy cảm như vậy? Sự nhạy cảm này thường không phải tự nhiên mà có. Nó được hình thành từ những trải nghiệm rất sớm trong đời. Rất nhiều phụ nữ có căn tu lớn lên trong môi trường mà họ buộc phải đọc cảm xúc của người khác để tự bảo vệ mình. Có thể là một gia đình nhiều biến động, có thể là những tổn thương không được nói ra, có thể là cảm giác mình phải tinh tế để không làm ai buồn thêm. Theo thời gian, khả năng đó trở thành bản năng. Họ không cố ý quan sát, họ tự động nhận ra. Họ dễ bị quá tải cảm xúc. Nhạy cảm là món quà, nhưng nếu không biết cách bảo vệ mình, nó sẽ trở thành gánh nặng. Phụ nữ có căn tu rất dễ bị quá tải cảm xúc. Họ nghe một câu chuyện buồn, nhưng cảm giác như chính mình đang trải qua. Họ thấy người khác đau, nhưng nỗi đau đó ở lại rất lâu trong họ. Vì vậy, họ dễ mệt khi ở trong môi trường ồn ào, dễ kiệt sức khi tiếp xúc với quá nhiều người, dễ cần những khoảng thời gian dài để ở một mình và hồi phục. Nhiều người không hiểu, cho rằng họ khó tính, xa cách hoặc không hòa đồng. Nhưng thực ra, họ chỉ đang tự cứu mình. Họ không chịu được sự giả tạo. Một đặc điểm rất rõ ở phụ nữ có căn tu là họ rất dị ứng với sự giả tạo. Họ nhận ra ngay khi một lời nói không xuất phát từ trái tim, khi một mối quan hệ chỉ dựa trên lợi ích, khi một nụ cười không đi kèm sự chân thành. Và khi đã nhận ra, họ rất khó giả vờ không biết. Chính vì vậy, họ không thích những mối quan hệ xã giao kéo dài, không thích những cuộc nói chuyện rộng, không thích phải đeo mặt nạ. Họ thà ở một mình còn hơn ở giữa một đám đông mà phải giả vờ là mình ổn. Họ hay bị nói là khó hiểu từ góc nhìn của người khác. Phụ nữ có căn tu thường bị gắn những nhãn như: sao lúc gần lúc xa, sao ít nói vậy, sao trong lúc nào cũng suy nghĩ. Biết ai hiểu rằng bên trong họ có rất nhiều tầng cảm xúc đang diễn ra cùng lúc. Họ vừa cảm nhận cảm xúc của mình, vừa cảm nhận cảm xúc của người đối diện, vừa cố giữ cho mọi thứ không trở nên nặng nề. Sự im lặng của họ không phải là trống rỗng, mà là quá đầy. Trong tình yêu, họ yêu rất sâu. Khi yêu, phụ nữ có căn tu yêu bằng toàn bộ sự nhạy cảm của mình. Họ để ý từng thay đổi nhỏ, từng câu nói khác đi, từng khoảng lặng không giống ngày hôm qua. Họ không yêu hời hợt, không yêu cho vui, và cũng không dễ rung động. Nhưng chính vì yêu sâu, nên khi tổn thương, họ cũng đau rất sâu. Họ có thể tha thứ, có thể hiểu, có thể thông cảm. Nhưng một khi đã cảm thấy mình không còn được trân trọng, họ sẽ thu mình lại rất nhanh. Không làm ầm ĩ, không đòi hỏi, chỉ lặng lẽ rút bớt cảm xúc. Họ cần không gian an toàn. Điều phụ nữ có căn tu cần nhất không phải là lời hứa hẹn to tát, mà là cảm giác an toàn về mặt cảm xúc. Một nơi họ không phải gồng mình, một người không khiến họ phải đoán, một mối quan hệ mà họ được là chính mình. Khi cảm thấy an toàn, họ dịu dàng, ấm áp và rất sâu sắc.
Nhưng khi cảm thấy bất an, họ sẽ khép lại như một cánh cửa, không gây tiếng động. Họ học cách bảo vệ sự nhạy cảm của mình. Theo thời gian, phụ nữ có căn tu học được một bài học quan trọng. Không phải ai cũng xứng đáng được chạm vào thế giới nội tâm của mình. Họ bắt đầu chọn lọc hơn trong các mối quan hệ, không chia sẻ quá nhiều, không mở lòng quá sớm. Không phải vì họ lạnh lùng hơn, mà vì họ đã hiểu rằng nhạy cảm mà không có ranh giới sẽ trở thành tự làm đau chính mình. Sự nhạy cảm này dẫn họ đến đâu? Chính sự nhạy cảm này khiến phụ nữ có căn tu sớm bước vào những câu hỏi sâu hơn. Mình thật sự cần gì? Điều gì mới là quan trọng? Mình có đang sống đúng với mình không? Và đó là lúc họ bắt đầu chán những thứ bề nổi, những ham muốn tạm thời, những cuộc chạy đua không có hồi kết. Điều này sẽ dẫn chúng ta đến đặc điểm số 3, đặc điểm quan trọng nhất và cũng là bước ngoặt lớn nhất trong hành trình của phụ nữ có căn tu. Mở sang phần tiếp theo. Ở phần tiếp theo, mình sẽ nói về vì sao phụ nữ có căn tu thường sớm chán tiền bạc, danh vọng và cả những mối quan hệ từng khiến họ say mê nhất. Đây là phần rất ít người nhận ra, nhưng lại quyết định toàn bộ con đường mà họ sẽ đi sau này. Nếu bạn thấy mình trong phần này, xin hãy nhớ một điều: sự nhạy cảm của bạn không phải là điểm yếu. Nó chỉ cần được đặt đúng chỗ. Phần 4, đặc điểm số 3. Phụ nữ có căn tú sớm chán những thứ người khác theo đuổi cả đời. Có một khoảnh khắc rất lạ trong đời của nhiều phụ nữ có căn tu. Không phải lúc họ đau khổ nhất, không phải lúc họ mất mát lớn nhất, mà là một buổi sáng rất bình thường. Họ thức dậy, nhìn lại những điều mình từng khao khát, và đột nhiên không còn thấy háo hức nữa. Không ghét bỏ, không chán nản dữ dội, chỉ là không còn động lực. Họ từng rất giống mọi người. Trước khi chán, phụ nữ có căn tu không hề khác số đông. Họ cũng từng muốn thành công, từng muốn được công nhận, từng muốn yêu thật sâu, thật nhiều. Họ từng nỗ lực, từng cố gắng, từng đặt rất nhiều hy vọng vào tiền bạc, địa vị, tình yêu. Và họ cũng từng tin rằng khi mình đạt được những điều đó, mình sẽ hạnh phúc. Nhưng rồi, sau khi đạt được một phần, hoặc chứng kiến người khác đạt được, một câu hỏi bắt đầu xuất hiện: rồi sao nữa? Khoảnh khắc rồi sao nữa rất nguy hiểm. Câu hỏi này nghe có vẻ đơn giản, nhưng nó là dấu hiệu của một bước ngoặt nội tâm. Khi một người bắt đầu hỏi rồi sao nữa, họ đã không còn bị cuốn đi hoàn toàn bởi những mục tiêu bên ngoài. Tiền bạc có rồi, rồi sao nữa? Một mối quan hệ nồng nhiệt có rồi, rồi sao nữa? Sự công nhận có rồi, rồi sao nữa? Với nhiều người, câu hỏi này bị đè xuống rất nhanh, bằng bận rộn, bằng giải trí, bằng việc đặt ra một mục tiêu mới. Nhưng với phụ nữ có căn tu, câu hỏi đó ở lại. Họ bắt đầu nhìn thấy sự lặp lại. Phụ nữ có căn tu rất giỏi quan sát. Và khi họ quan sát đủ lâu, họ nhận ra một điều: rất nhiều thứ trong đời thực ra chỉ đang lặp lại dưới hình thức khác. Một mối quan hệ kết thúc, một mối quan hệ mới bắt đầu, nhưng cảm xúc quen thuộc vẫn quay lại. Một mục tiêu đạt được, niềm vui đến rất nhanh, rồi lại trôi qua rất nhanh. Họ nhận ra rằng nếu cứ tiếp tục chạy theo, cuộc sống sẽ là một vòng tròn. Không phải đau khổ liên tục, nhưng cũng không có sự thỏa mãn lâu dài. Và đó là lúc họ bắt đầu chán. Sự chán này không phải tiêu cực. Nhiều người sợ cảm giác chán. Họ nghĩ chán là dấu hiệu của trầm cảm, của thất bại, của mất phương hướng. Nhưng sự chán của phụ nữ có căn tu lại rất khác. Nó không kéo họ xuống, nó đẩy họ vào bên trong.
Họ chán những cuộc nói chuyện hời hợt, chán việc phải chứng minh mình là ai, chán việc chạy theo những chuẩn mực mà họ không thật sự tin. Sự chán này giống như khi bạn đã ăn quá nhiều đồ ngọt và cơ thể tự nhiên muốn quay về với những món đơn giản hơn. Họ không còn bị hấp dẫn bởi hào quang, tiền bạc, danh vọng, hình ảnh đẹp, từng có sức hút rất lớn. Nhưng với phụ nữ có căn tu, đến một lúc nào đó, những thứ này mất dần ma lực. Không phải vì họ không cần tiền, không phải vì họ coi thường vật chất, mà vì họ nhìn thấy rõ những thứ đó không chữa được nỗi trống rỗng bên trong. Họ thấy có những người càng thành công lại càng cô đơn, càng được tung hô lại càng sợ bị lãng quên, và họ không muốn đi theo con đường đó. Trong tình yêu, họ cũng chán rất sớm. Đây là điều khiến nhiều người không hiểu. Phụ nữ có căn tu có thể yêu rất sâu, nhưng cũng có thể buông rất sớm. Không phải vì họ hết yêu, mà vì họ nhận ra mối quan hệ đó không còn nuôi dưỡng sự sống bên trong họ. Khi tình yêu trở thành kiểm soát, khi cảm xúc trở thành gánh nặng, khi họ phải gồng mình để giữ một người, họ bắt đầu chán. Không ồn ào, không trách móc, chỉ là dần dần rút lại năng lượng. Họ bắt đầu tìm kiếm sự đơn giản. Sau khi chán những thứ lớn lao, phụ nữ có căn tu lại bị thu hút bởi những điều rất nhỏ. Một buổi sáng yên tĩnh, một bữa ăn đơn giản nhưng đủ đầy, một cuộc trò chuyện thật không diễn. Họ bắt đầu trân trọng những khoảnh khắc không phải khoe lên mạng, không cần ai chứng kiến, chỉ cần chính họ cảm thấy đủ. Sự đơn giản này không phải là từ bỏ cuộc sống, mà là lọc bớt những thứ không cần thiết. Họ thường bị hiểu lầm ở giai đoạn này. Khi phụ nữ có căn tu bước vào giai đoạn chán, rất nhiều người xung quanh không hiểu. Sao dạo này mày khác vậy? Sao không còn ham nữa? Sao đang tốt lại buông? Họ bị cho là thiếu tham vọng, bị cho là lạnh lùng, bị cho là thay đổi thất thường. Nhưng không ai thấy được bên trong họ đang diễn ra một cuộc dịch chuyển rất lớn, từ bên ngoài vào bên trong. Đây là bước chuyển rất quan trọng. Nếu bạn đang ở giai đoạn này, xin hãy hiểu một điều: bạn không mất phương hướng, bạn đang đổi hướng. Rất nhiều người phụ nữ có căn tu chỉ thực sự bắt đầu sống đúng sau giai đoạn chán này. Chán là dấu hiệu cho thấy bạn đã học xong một bài học cũ và chuẩn bị bước sang bài học mới. Họ không quay lại như trước nữa. Sau khi đã chán thật sự, phụ nữ có căn tu không quay lại như cũ. Họ vẫn có thể làm việc, vẫn có thể yêu, vẫn có thể tham gia đời sống. Nhưng bên trong, họ đã khác. Họ không còn đặt toàn bộ giá trị của mình vào những thứ có thể mất đi. Họ bắt đầu sống chọn lọc hơn, chậm hơn, thật hơn. Vận 5. Đặc điểm số 4. Phụ nữ có căn tú thích ở một mình nhưng không hề cô đơn. Có một hiểu lầm rất phổ biến về phụ nữ có căn tu. Người ta nhìn thấy họ ít tụ tập, không quá hào hứng với đám đông, hay chọn ở một mình, và kết luận rất nhanh: chắc cô ấy cô đơn. Nhưng sự thật thì ngược lại. Rất nhiều phụ nữ có căn tu ở một mình rất nhiều, nhưng lại không hề cô độc. Ở một mình với họ là nhu cầu, không phải trốn tránh. Phụ nữ có căn tu không ở một mình vì ghét con người, cũng không phải vì họ không hòa nhập được. Họ ở một mình vì đó là cách họ sạc lại năng lượng. Sau những lần tiếp xúc dài, sau những cuộc nói chuyện nhiều cảm xúc, sau khi phải cảm quá nhiều thứ của người khác, họ cần một khoảng lặng để quay về với chính mình. Ở một mình, họ không phải đọc cảm xúc ai, không phải giữ không khí, không phải đóng vai. Chỉ cần được thở,
Họ cảm nhận được sự ồn ào ngay cả khi không ai nói. Một điều rất đặc biệt ở phụ nữ có căn tu là họ nhạy với năng lượng, không chỉ với lời nói. Có những nơi không hề ồn, nhưng họ lại thấy rất mệt. Có những người nói chuyện rất nhẹ nhàng, nhưng họ lại cảm thấy nặng nề. Không phải vì người kia xấu, mà vì năng lượng không tương thích. Ở một mình giúp họ lọc lại cảm xúc, trả những năng lượng không thuộc về mình, và nhớ lại mình là ai. Họ không sợ sự im lặng. Rất nhiều người sợ im lặng, sợ không có ai nhắn tin, sợ cuối tuần trống trơn, sợ phải đối diện với chính mình. Nhưng phụ nữ có căn tu thì khác. Họ không sợ im lặng, vì bên trong họ không trống rỗng. Trong im lặng, họ suy nghĩ, họ quan sát, họ kết nối với những tầng sâu hơn của bản thân. Im lặng với họ không phải là khoảng trống, mà là không gian. Họ từng thử sống ồn ào như người khác. Đừng nghĩ phụ nữ có căn tu sinh ra đã thích ở một mình. Rất nhiều người trong số họ đã từng cố sống hướng ngoại, tụ tập nhiều hơn, cười nói nhiều hơn, ép mình bình thường như số đông. Nhưng càng cố, họ càng mệt. Họ nhận ra sống ngược với bản chất của mình là một dạng tự làm tổn thương. Và rồi họ cho phép mình chậm lại, ít đi, nhẹ hơn. Ở một mình giúp họ nghe được tiếng nói bên trong khi không còn tiếng ồn bên ngoài. Một điều rất quan trọng xảy ra, tiếng nói bên trong bắt đầu rõ hơn. Phụ nữ có căn tu thường có trực giác mạnh, nhưng trực giác đó chỉ lên tiếng khi họ đủ yên. Ở một mình, họ biết mình đang mệt hay chỉ đang buồn, biết điều gì là sợ, điều gì là thật, biết đâu là mong muốn thật sự của mình. Đó là lý do vì sao họ đưa ra những quyết định mà người khác không hiểu, nhưng sau này lại thấy rất đúng. Họ chọn lọc rất kỹ người bước vào thế giới của mình, vì quen với việc ở một mình. Phụ nữ có căn tu không cần ai cho đủ. Họ không tìm người để lấp chỗ trống, không tìm mối quan hệ để giết thời gian. Ai bước vào đời họ phải mang lại sự bình an, sự tôn trọng và cảm giác được là chính mình. Nếu không có những điều đó, họ thà ở một mình còn hơn ở trong một mối quan hệ khiến họ phải gồng. Trong tình yêu, họ cần không gian rất lớn. Yêu phụ nữ có căn tu không phải là dính lấy nhau. Họ cần thời gian riêng, không gian riêng và sự tin tưởng rất lớn. Không phải vì họ xa cách, mà vì họ không muốn đánh mất chính mình trong tình yêu. Khi được tôn trọng không gian, họ yêu rất sâu, rất bền. Nhưng khi bị kiểm soát, bị xâm lấn, bị nghi ngờ vô cớ, họ sẽ thu mình lại rất nhanh. Họ không cô đơn, họ chỉ không còn phù hợp với nhiều thứ. Có một sự thật là càng trưởng thành về mặt nội tâm, vòng tròn quan hệ càng nhỏ lại. Phụ nữ có căn tu không ít bạn đi, mà là ít người thật sự hiểu. Họ không cần nói chuyện mỗi ngày, không cần gặp thường xuyên, chỉ cần đúng người, đúng lúc, đúng năng lượng, và thế là đủ. Ở một mình giúp họ kết nối với điều gì đó lớn hơn. Nhiều phụ nữ có căn tu chia sẻ rằng khi ở một mình, họ cảm thấy được kết nối với thiên nhiên, cuộc sống, hoặc một điều gì đó rất khó gọi tên. Có thể là niềm tin, có thể là tâm linh, có thể chỉ là cảm giác mình đang sống đúng. Ở một mình, họ không bị kéo ra ngoài, nên dễ chạm vào những tầng sâu này hơn. Họ không còn cố giải thích bản thân. Đến một giai đoạn, phụ nữ có căn tu ngừng cố giải thích vì sao mình ít nói, vì sao mình cần ở một mình, vì sao mình không giống số đông. Họ hiểu rằng ai cần hiểu thì sẽ hiểu, ai không hiểu thì giải thích cũng không đủ. Và họ thấy bình yên với điều đó. Phần 6.
Câu chuyện của một người phụ nữ buông rất nhẹ. Có một người phụ nữ như thế này. Cô từng yêu rất sâu, không ồn ào, không phô trương, nhưng yêu bằng tất cả những gì mình có. Cô nhớ rất rõ cảm giác ban đầu là khi nói chuyện với người đó, thời gian trôi nhanh hơn bình thường. Là khi nghe giọng người đó, trong lòng tự nhiên dịu lại. Cô không cần quá nhiều, chỉ cần được là chính mình. Lúc đó cô nghĩ có lẽ đây là người mình có thể đi cùng lâu dài. Cô không nói điều đó ra, nhưng trong lòng cô đã tưởng tượng đến những ngày rất xa. Cô yêu bằng sự tinh tế, nhớ những chi tiết nhỏ, quan tâm những điều không ai để ý, lắng nghe cả những điều người kia không nói. Có những hôm, chỉ cần nhìn ánh mắt, cô đã biết người kia mệt, và cô ở đó, không hỏi nhiều, không đòi đáp lại. Nhưng rồi, theo thời gian, một điều rất nhỏ bắt đầu xuất hiện. Không phải cãi vã, không phải phản bội, cũng không phải tổn thương rõ ràng, chỉ là cảm giác lệch đi một chút. Cô nhận ra mình nói những điều sâu, còn người kia chỉ nghe một nửa. Cô chia sẻ cảm xúc, còn người kia vội chuyển chủ đề. Không phải vì người kia xấu, chỉ là không chạm. Những điều khiến cô rung động, người kia thấy là chuyện bình thường. Những điều người kia hào hứng, cô lại thấy hơi ồn. Ban đầu cô tự nhủ, không sao đâu, ai cũng khác. Cô thử điều chỉnh mình, nói ít lại, chậm ít đi, đơn giản hóa suy nghĩ. Cô cười nhiều hơn, nhưng bên trong có gì đó rút lại từng chút. Có một buổi tối rất yên, hai người ngồi cạnh nhau, không cãi nhau, không buồn bã. Nhưng cô bỗng nhận ra mình đang ở cạnh một người mà lại cảm thấy một mình. Cảm giác đó không đau, nhưng rất rõ. Cô không trách ai, không có ai sai, không có ai đúng, chỉ là hai tần số khác nhau, không thể vang cùng một giai điệu. Cô suy nghĩ rất lâu, không phải vài ngày, mà là vài tháng. Cô tự hỏi, nếu tiếp tục mình sẽ phải gồng bao lâu? Mình có đang dần bỏ quên chính mình không? Và câu trả lời đến rất nhẹ. Ngày cô quyết định buông, không có nước mắt lớn, không có lời trách móc. Cô chỉ nói, em thấy mình không còn ở đúng chỗ. Người kia ngạc nhiên, vì mọi thứ bên ngoài vẫn ổn. Nhưng cô biết, bên trong mình đã rời đi từ trước đó rồi. Cô buông rất nhẹ, không níu, không kéo, không để lại cảm giác oán hận. Cô cảm ơn những gì đã có và đi. Sau đó, có những ngày cô ở một mình rất nhiều. Không buồn như người ta tưởng, chỉ là yên. Cô không vội yêu lại, cũng không vội lấp đầy. Cô để mình trống, nhưng không rỗng. Có người hỏi cô, không tiếc à? Cô chỉ cười, tiếc chứ, nhưng tiếc một phiên bản của mình đã từng yêu rất thật. Còn bây giờ, cô chọn không phản bội bản thân nữa. Cô hiểu một điều rất rõ, yêu sâu không có nghĩa là phải ở lại bằng mọi giá. Buông nhẹ không phải vì hết yêu, mà vì đã đủ tỉnh. Và nếu bạn đang nghe câu chuyện này, thấy lòng mình lặng đi một chút, có thể bạn cũng từng là người phụ nữ như thế. Không ồn ào khi yêu, không kịch tính khi rời đi, chỉ lặng lẽ chọn đúng tần số cho mình. Phần 7. Đặc điểm 4. Phụ nữ có căn tú sống hướng nội, thích ở một mình. Phụ nữ có căn tu thường không ồn ào. Không phải vì họ không có gì để nói, mà vì bên trong họ luôn có rất nhiều thứ đang diễn ra cùng lúc. Trong khi người khác cần nói ra để nhẹ lòng, thì họ cần ở yên để hiểu mình đang cảm gì. Họ hướng nội không phải vì nhút nhát. Nhiều người nghĩ sống hướng nội là rụt rè, ít giao tiếp, không giỏi xã hội.
Nhưng phụ nữ có căn tu thì khác. Họ giao tiếp rất tốt khi cần. Họ hiểu người khác nhanh, biết nói điều gì, lúc nào, với ai. Chỉ là sau những tương tác đó, họ mệt. Không phải mệt vì người khác, mà mệt vì họ cảm quá nhiều. Ở một mình là cách họ quay về trung tâm. Khi ở một mình, phụ nữ có căn tu không cảm thấy trống trải. Ngược lại, họ thấy mình đầy đủ nhất. Ở một mình, họ nghe lại được nhịp thở của mình, nhận ra hôm nay mình đang căng hay đang buồn, biết cảm xúc nào là của mình, cảm xúc nào là do người khác mang đến. Với họ, ở một mình không phải là tách khỏi thế giới, mà là kết nối lại với bản thân. Họ không cần quá nhiều mối quan hệ. Phụ nữ có căn tu không giỏi duy trì mối quan hệ xã giao dài. Không phải vì họ vô tâm, mà vì họ không sống được với sự hời hợt. Một cuộc nói chuyện, nếu chỉ để lấp khoảng trống, nếu chỉ để giữ phép lịch sự, nếu không có sự thật, thì với họ, nó rất nhanh trở nên nặng nề. Họ thà có âm 1 đến 2 người hiểu, còn hơn rất nhiều người quen nhưng không chạm. Họ thích ở một mình nhưng không tách biệt. Một điểm rất quan trọng cần nói rõ. Phụ nữ có căn tu thích ở một mình, nhưng họ không tự cô lập mình. Họ vẫn yêu thương, vẫn quan tâm, vẫn hiện diện khi cần. Chỉ là họ không muốn lúc nào cũng phải phản hồi, lúc nào cũng phải sẵn sàng, lúc nào cũng phải có mặt. Họ cần được biến mất một chút, để rồi quay lại nguyên vẹn hơn. Ở một mình giúp họ lớn rất nhanh về nội tâm. Khi ở một mình đủ lâu, phụ nữ có căn tu phát triển một thứ rất mạnh, khả năng tự soi chiếu. Họ nhìn lại hành vi của mình, nhìn lại cảm xúc của mình, nhìn lại cả những sai lầm rất cũ. Họ không đổ lỗi, không né tránh, không làm nạn nhân. Chỉ lặng lẽ hiểu, mình đã từng như vậy. Và từ đó, họ thay đổi. Họ không cần người khác lấp đầy mình. Rất nhiều người bước vào mối quan hệ với mong muốn được yêu, được bù đắp, được chữa lành. Phụ nữ có căn tu thì khác. Họ bước vào mối quan hệ khi họ đã tương đối đầy bên trong. Vì thế, họ không bám víu, không kiểm soát, không sợ bị bỏ rơi như người khác. Họ yêu vì muốn chia sẻ, không phải vì sợ cô đơn. Họ không sợ cảm giác một mình. Có những tối không ai nhắn tin, có những cuối tuần rất yên, có những giai đoạn không có ai bên cạnh. Với nhiều người, đó là khoảng trống đáng sợ. Với phụ nữ có căn tu, đó là không gian. Không gian để đọc, để suy nghĩ, để chậm lại, để không phải đóng vai gì cả. Chính vì hướng nội, họ rất khó bị dắt mũi. Sống hướng nội giúp họ không dễ chạy theo số đông, không dễ tin những điều hào nhoáng, không dễ bị cuốn vào drama. Họ quan sát trước khi phản ứng, cảm nhận trước khi quyết định. Vì vậy, họ có vẻ chậm, nhưng hiếm khi đi sai hướng. Họ cần người tôn trọng thế giới bên trong của mình. Nếu yêu một người phụ nữ có căn tu, điều quan trọng nhất không phải là làm gì cho cô ấy, mà là đừng xâm lấn không gian nội tâm của cô ấy. Đừng ép nói khi cô ấy cần im lặng. Đừng nghi ngờ khi cô ấy cần ở một mình. Đừng coi sự yên lặng là xa cách. Khi được tôn trọng, cô ấy sẽ mở lòng theo cách rất tự nhiên. Họ biết ở một mình nên không sợ mất ai, vì quen với việc ở một mình. Phụ nữ có căn tu không đánh mất mình, chỉ để giữ một mối quan hệ. Nếu phải chọn, đánh đổi sự bình yên hay ở một mình, họ sẽ chọn phương án thứ hai, mà không cần ồn ào. Phần 8. Đặc điểm 5. Phụ nữ có căn tu rất tin vào nhân quả. Phụ nữ có căn tu thường không nói nhiều về nhân quả. Họ không nhắc, không dọa, không lấy nhân quả để hơn thua ai. Nhưng trong cách họ sống,
nhân quả hiện diện rất rõ. Họ tin gieo gì thì gặt nấy. Niềm tin của họ không đến từ sách vở, cũng không phải vì ai đó dạy. Nó đến từ trải nghiệm. Họ đã từng thấy một lời nói vô tâm gây tổn thương lâu dài, một hành động nhỏ nhưng để lại hệ quả lớn, một ý nghĩ xấu lặp lại rồi thành hoàn cảnh xấu. Họ quan sát đủ lâu để hiểu rằng không có điều gì tự nhiên mà xảy ra. Mọi thứ đều có nguyên nhân, chỉ là nhanh hay chậm. Họ cẩn trọng cả khi không ai nhìn thấy. Điểm rất đặc biệt ở phụ nữ có căn tu là họ sống ngay cả khi không ai chứng kiến. Không phải vì họ sợ bị phát hiện, mà vì họ không muốn tự biết mình đã làm sai. Có những việc không ai biết, không ai kiểm soát, không ai đánh giá, nhưng họ vẫn không làm. Không phải vì luật, không phải vì danh tiếng, mà vì lương tâm. Họ không trả đũa khi bị làm tổn thương. Phụ nữ có căn tu có thể rất đau, nhưng họ hiếm khi trả đũa. Không phải vì họ yếu, cũng không phải vì họ không biết cách, mà vì họ hiểu trả đũa là kéo mình xuống cùng tầng với điều đã làm đau mình. Họ không muốn tạo thêm một vòng nhân quả mới. Thay vì phản công, họ chọn rút lại năng lượng. Họ tin mỗi người đều đang trả bài học của riêng mình khi nhìn thấy người khác cư xử xấu. Phụ nữ có căn tu thường không quá ngạc nhiên. Họ hiểu rằng mỗi người đang ở một giai đoạn khác nhau của nhận thức. Có người chưa học xong bài về lòng trắc ẩn, có người chưa học xong bài về trung thực, có người chưa học xong bài về giới hạn. Và họ không nhận trách nhiệm phải sửa bài học đó cho ai. Họ không cần đòi lại công bằng. Rất nhiều người sống với câu hỏi: tại sao người kia làm sai mà vẫn ổn? Tại sao mình sống tử tế mà lại thiệt? Phụ nữ có căn tu thì khác. Họ tin rằng công bằng không phải lúc nào cũng xuất hiện ngay. Có những hệ quả không hiện ra ở bên ngoài, mà xuất hiện trong tâm trí, trong giấc ngủ, trong cảm giác trống rỗng rất sâu. Và họ không muốn đổi sự bình an của mình lấy một chút hả hê tạm thời. Họ sống chậm lại để không tạo nghiệp vô thức, vì tin vào nhân quả. Phụ nữ có căn tu rất chú ý đến lời mình nói, ý mình nghĩ, động cơ phía sau hành động. Họ biết rằng nghiệp không chỉ đến từ việc lớn, một câu nói vô tình, một suy nghĩ lặp lại, một lần làm ngơ trước điều sai, tất cả đều để lại dấu vết. Họ chọn tử tế nhưng không ngây thơ. Tử tế của phụ nữ có căn tu không phải là để ai muốn làm gì thì làm. Họ vẫn có ranh giới, vẫn nói không, vẫn rời đi khi cần. Chỉ là họ rời đi không mang theo oán hận, không chửi rủa, không nguyền rủa, không mong người kia gặp chuyện xấu. Họ để nhân quả làm phần việc của nó. Họ hiểu điều quan trọng nhất là giữ tâm mình sạch. Có một nỗi sợ rất âm thầm trong phụ nữ có căn tu, sợ chính mình trở thành người mà mình không tôn trọng. Vì vậy, trước mỗi quyết định, họ thường tự hỏi: việc này có làm mình nặng lòng không? Sau này nhớ lại, mình có thấy xấu hổ không? Nếu câu trả lời là có, họ sẽ không làm. Dù không ai biết, dù có lợi trước mắt. Niềm tin này khiến họ rất vững tin vào nhân quả, giúp phụ nữ có căn tu không hoảng loạn. Họ không cần vội, không cần tranh giành, không cần đẩy người khác xuống để bước lên. Họ đi chậm, nhưng bước nào cũng chắc. Khép lại toàn bộ hành trình, nếu bạn nhìn lại 5 đặc điểm đã đi qua: rầu rắc, nhạy cảm, sớm chán hào quang, thích ở một mình và tin vào nhân quả, bạn sẽ thấy tất cả đều dẫn về một điều duy nhất: giữ tâm mình nguyên vẹn. Phần 9. Lưu ý quan trọng: không phải ai cũng có căn tu, và cũng không nên vội vàng
tự gắn nhãn cho mình, chỉ vì thấy mình giống một vài đặc điểm được nhắc đến. Những điều vừa chia sẻ không phải để phân loại con người, cũng không phải để nói ai cao hơn ai. Căn tu không phải là danh xưng, căn tu không phải một danh hiệu, không phải điều để tự hào, cũng không phải thứ để so sánh. Nó chỉ là cách gọi cho một kiểu hành trình nội tâm nhất định. Có người đi con đường đó sớm, có người đi muộn hơn, có người đi vòng rất xa mới quay về, và tất cả đều bình thường. Có người không đi con đường này và điều đó hoàn toàn ổn. Không phải ai cũng cần sống hướng nội, không phải ai cũng phải chán hào quang, không phải ai cũng phải tin sâu vào nhân quả. Có những người sống rất tốt giữa đời, phát triển mạnh mẽ ngoài xã hội, học bài học của họ qua va chạm, trải nghiệm. Điều đó không thấp hơn, chỉ là khác bài học. Đừng dùng căn tu để tự tách mình ra. Một điều cần rất cẩn trọng: đừng dùng khái niệm căn tu để tạo khoảng cách với người khác. Không phải cứ sống sâu là hơn, không phải cứ ít nói là đúng, không phải cứ ở một mình là tỉnh. Nếu một khái niệm khiến bạn thấy mình khác người theo cách cao hơn, thấy người khác nông hơn, thấy mình đứng ngoài cuộc sống, thì có lẽ bạn đang hiểu sai. Mỗi người có một nhịp thức tỉnh riêng. Có người tỉnh sớm, có người tỉnh muộn, có người tỉnh rồi lại ngủ thêm vài vòng. Không có ai sai nhịp. Cuộc đời không phải đường thẳng, mà là những vòng tròn mở rộng dần. Điều bạn chưa hiểu hôm nay, có thể vài năm nữa sẽ tự sáng ra. Hiểu để sống nhẹ hơn, không phải để mang thêm gánh. Nếu những nội dung này giúp bạn dịu lại, bớt tự trách, bớt cố chứng minh, thì nó đã hoàn thành vai trò. Còn nếu nó khiến bạn hoang mang, tự nghi ngờ, hoặc thấy mình phải trở thành ai đó, thì hãy dừng lại. Bạn không cần trở thành phiên bản nào khác ngoài chính mình. Ở thời điểm này, không ai cao hơn ai. Người sống hướng nội không cao hơn người hướng ngoại. Người tin tâm linh không cao hơn người thực tế. Người chậm không cao hơn người nhanh. Chỉ là mỗi người đang học một bài khác nhau, và không ai được chấm điểm bài học của người khác. Điều quan trọng nhất, nếu có một điều duy nhất cần giữ lại sau tất cả, thì đó là sống sao cho mình không nặng lòng, không làm điều trái lương tâm, và không tự làm đau mình vì những khuôn mẫu. Thế là đủ. Mỗi người có một hành trình riêng, không ai cao hơn ai, chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Nếu bạn là người có căn tú, bạn cần làm gì để không tự làm khổ mình? Người có căn tu thường không khổ vì thiếu thốn bên ngoài. Họ khổ vì sống sai cách với chính độ sâu của mình. Nếu không hiểu mình, độ sâu ấy trở thành gánh nặng. Nếu hiểu rồi, nó trở thành điểm tựa rất vững. Một, việc đầu tiên, đừng vội tin mình đặc biệt. Điều quan trọng nhất không phải là nhận mình có căn tu, mà là đừng để cái nhãn đó làm mình xa đời. Có căn tu không có nghĩa là phải tách khỏi xã hội, phải sống khổ hạnh, phải chịu đựng nhiều hơn người khác. Bạn vẫn là một con người rất bình thường, cần ăn, cần nghỉ, cần yêu, cần được sống đủ đầy. Nếu bạn bắt đầu thấy mình cao hơn, thì đó không phải tỉnh, mà là ngã sang một cái tôi khác. 2. Học cách giữ năng lượng, đừng cho đi quá nhiều. Người có căn tu rất hay lắng nghe, thấu cảm, gánh cảm xúc hộ người khác. Nếu không cẩn thận, bạn sẽ kiệt sức vì làm nơi trú ẩn cho quá nhiều người. Bạn cần học. Không phải ai cũng cần được cứu, không phải chuyện gì cũng cần bạn hiểu, không phải nỗi buồn nào cũng là việc của bạn. Giữ năng lượng không phải là ích kỷ, đó là trách nhiệm với chính mình. 3. Tập đặt ranh giới, dù ban đầu rất khó. Rất nhiều người có căn tu
được nuôi dạy trong môi trường mà việc nói không là một điều tội lỗi. Nhưng nếu bạn không đặt ranh giới, cuộc đời sẽ đặt ranh giới hộ bạn bằng mệt mỏi, tổn thương và mất phương hướng. Ranh giới không cần cứng, chỉ cần rõ. Rõ điều mình chịu được, rõ điều mình không còn muốn chịu nữa. Ai ở lại sau ranh giới đó là người nên ở. 4. Đừng sống toàn bộ trong thế giới nội tâm. Nhiều người có căn tu, mắc kẹt trong suy nghĩ, cảm xúc, chiêm nghiệm. Sống sâu là tốt, nhưng sống chỉ ở bên trong sẽ khiến bạn xa rời thực tế. Bạn vẫn cần làm việc, chăm sóc cơ thể, hoàn thành trách nhiệm đời sống. Tu không phải là trốn đời. Tu là sống giữa đời mà không đánh mất mình. 5. Chăm sóc cơ thể, đừng coi nhẹ. Một sai lầm lớn của người sống nội tâm là bỏ quên cơ thể, thiếu ngủ, ăn uống thất thường, ít vận động. Cơ thể mệt, tâm sẽ nặng. Tâm nặng, mọi chiêm nghiệm đều lệch. Không cần sống kỷ luật cứng nhắc, chỉ cần ăn đủ, ngủ đủ, vận động nhẹ. Đó đã là một hình thức tu rất căn bản. 6. Chọn môi trường sống phù hợp. Người có căn tu rất nhạy với môi trường. Ở nơi quá ồn, bạn sẽ dần khép lại. Ở nơi quá tiêu cực, bạn sẽ hấp thụ rất nhanh. Hãy chọn không gian yên, nhịp sống chậm vừa đủ. Con người không buộc bạn phải gồng. Bạn không cần nơi hoàn hảo, chỉ cần nơi không làm bạn hao năng lượng mỗi ngày. 7. Trong tình yêu, đừng hy sinh bản thân để hiểu. Người có căn tu rất dễ yêu kiểu. Hiểu cho người kia, chịu đựng để giữ hòa khí, tự điều chỉnh mình cho vừa. Nhưng yêu mà phải liên tục thu nhỏ mình thì đó không phải là yêu đúng. Bạn có thể yêu sâu, nhưng không cần ở lại nơi làm mình cạn. Tình yêu đúng là nơi bạn được thở bình thường. 8. Đừng mong người khác hiểu mình hoàn toàn. Một sự thật cần chấp nhận sớm. Không ai hiểu bạn hoàn toàn, và điều đó không sao cả. Nếu bạn cứ mong được hiểu, được công nhận, được nhìn nhận đúng, bạn sẽ rất mệt. Hãy học cách hiểu chính mình trước, sống đúng với mình, không cần giải thích quá nhiều. Ai đủ duyên sẽ tự hiểu. 9. Tin nhân quả nhưng đừng thụ động. Tin nhân quả không có nghĩa là để người khác làm gì thì làm, chịu đựng mãi, không bảo vệ mình. Nhân quả không dạy bạn làm nạn nhân, nó dạy bạn sống tịnh. Bạn vẫn có thể rời đi, nói không, cắt đứt, nhưng làm tất cả những điều đó trong sự sạch sẽ của tâm. 10. Điều quan trọng nhất, sống thật với mình ở hiện tại. Bạn không cần phải giác ngộ, phải hiểu hết, phải sống đúng chuẩn tâm linh. Bạn chỉ cần không tự lừa mình, không sống trái lương tâm, không ép mình trở thành phiên bản không thuộc về mình. Thế là đủ. Kết lại, nếu bạn có căn tu, bạn không cần sống cao hơn ai. Bạn chỉ cần sống đúng nhịp, giữ tâm sạch và không bỏ rơi chính mình. Con đường này không nhanh, nhưng nó rất thật. Và nếu bạn đi chậm, bạn sẽ không lạc. Bài thực hành chánh niệm. Quay về với hiện tại, một bài thực hành nhẹ nhàng cho người sống sâu. Bài thực hành này không nhằm giúp bạn trở nên tốt hơn, nó cũng không nhằm thay đổi bạn. Nó chỉ giúp bạn ở lại với khoảnh khắc này, để bạn không tiếp tục bỏ quên chính mình trong suy nghĩ về quá khứ hay lo lắng cho tương lai. Nếu có thể, hãy dành ra 15 đến 20 phút, một khoảng thời gian không bị làm phiền. Bước 1. Chọn một không gian đủ an toàn. Không cần nơi đặc biệt, chỉ cần nơi bạn không phải cảnh giác. Có thể là một góc phần, một chiếc ghế quen, hoặc bên cửa sổ. Hãy tắt bớt những thứ gây sao nhãng. Nếu chưa tắt được hoàn toàn, chỉ cần chấp nhận, ngồi hoặc nằm,
theo cách khiến cơ thể bạn thấy dễ chịu nhất. Bước 2. Quay về với cơ thể. Trước khi quan sát tâm, hãy quay về với thân. Nhẹ nhàng đưa sự chú ý vào bàn chân, lên bắp chân, đùi lưng, vai, cổ và khuôn mặt. Không cần thay đổi gì cả. Chỉ nhận biết. Nếu thấy căng ở đâu, hãy để ý vùng đó thêm vài nhịp thở. Không cố thả lỏng, chỉ cần biết là nó đang căng. Bước 3. Nhận biết hơi thở như nó đang là. Giờ hãy đưa sự chú ý vào hơi thở. Không cần thở sâu, không cần điều chỉnh. Chỉ nhận biết khi hít vào, khi thở ra. Nếu tâm trí lang thang, đó là điều bình thường. Mỗi lần nhận ra mình đang nghĩ, chỉ nhẹ nhàng quay lại với hơi thở. Không trách, không phán xét. Bước 4. Gọi tên nhẹ nhàng những gì đang có. Bây giờ, hãy xem trong bạn đang có gì. Có thể là một cảm giác nặng, một nỗi buồn mơ, sự bồn chồn, hoặc hoàn toàn trống. Bạn không cần phân tích, chỉ cần thầm gọi tên. Đang buồn, đang lo, đang mệt. Gọi tên không phải để đẩy nó đi, mà để thừa nhận sự có mặt của nó. Bước 5. Ở lại, không sửa, không chạy. Đây là phần quan trọng nhất. Khi một cảm xúc xuất hiện, phản xạ tự nhiên là muốn hiểu, muốn sửa, hoặc muốn trốn. Bài thực hành này không làm gì cả, chỉ ở lại. Ở lại với cảm giác trong cơ thể, ở lại với nhịp thở, ở lại với sự rung động rất nhỏ. Bạn không cần chịu đựng, chỉ cần không bỏ chạy. Bước 6. Nhận ra mọi thứ đều đang trôi. Nếu bạn ở đủ lâu, bạn sẽ nhận ra một điều: không có cảm xúc nào đứng yên. Buồn sẽ đổi dạng, lo sẽ nhạt dần, căng sẽ mềm ra. Không phải vì bạn cố, mà vì bản chất của cảm xúc là chuyển động. Hãy quan sát sự thay đổi đó, như đang nhìn mây trôi. Bước 7. Quay về hiện tại qua giác quan. Bây giờ, hãy mở rộng nhận biết ra xung quanh. Nghe âm thanh xa, âm thanh gần, cảm nhận nhiệt độ, điểm chạm của cơ thể với ghế hoặc sàn. Nhìn nếu mở mắt, ánh sáng, màu sắc, mọi thứ đều đang diễn ra ngay lúc này. Bước 8. Đặt một ý nhẹ cho phần còn lại của ngày. Trước khi kết thúc, hãy thầm đặt một ý rất nhẹ. Không phải mục tiêu, không phải lời hứa, chỉ là hôm nay mình sẽ sống chậm hơn một chút, hoặc mình sẽ tử tế với mình hơn. Chọn một câu đủ thật với bạn. Bước 9. Kết thúc nhẹ nhàng. Nhẹ nhàng cử động tay chân. Hít vào một hơi sâu, thở ra chậm. Không cần vội đứng dậy. Cho cơ thể vài giây để trở lại. Một vài lưu ý quan trọng: không cần làm đúng, không cần thấy dễ chịu ngay, không cần ngày nào cũng giống nhau. Có ngày bạn thấy yên, có ngày bạn thấy rất nhiều suy nghĩ. Tất cả đều ổn. Chánh niệm không phải là trạng thái, nó là cách bạn hiện diện. Nếu bạn thực hành bài này đều đặn, bạn sẽ không trở thành ai khác. Bạn chỉ ít tự làm đau mình hơn, ít chạy theo suy nghĩ hơn, và ở lại với cuộc sống thật hơn. Và thế là đủ. Không có gì cần đạt tới, chỉ có trở về. Phần kết: nếu bạn đang nghe đến đây, có lẽ bạn là một người rất tinh tế. Nếu bạn nghe đến tận lúc này, có lẽ bạn là người không vội. Không vội lướt, không vội bỏ qua, không vội tìm câu trả lời thật nhanh. Và điều đó nói lên rất nhiều về bạn. Có thể bạn đã từng cảm thấy mình khác theo cách khó gọi tên. Không hẳn là buồn, cũng không hẳn là lạc lõng, chỉ là bạn cảm nhiều hơn, nghĩ sâu hơn, và dễ chạm hơn người khác. Có thể đã có lúc bạn tự hỏi: sao mình mệt nhanh vậy? Sao mình không hợp với những thứ ai cũng thích? Sao mình chỉ cần yên chứ không cần nhiều?
Và có thể bạn đã từng nghĩ rằng chắc mình có vấn đề gì đó. Nếu đúng như vậy, mình muốn bạn biết một điều rất nhẹ: bạn không có vấn đề gì cả. Bạn chỉ là người sống bằng chiều sâu trong một thế giới thường đi rất nhanh. Bạn không cần trở thành ai khác, không cần phải ồn ào hơn, không cần phải mạnh mẽ hơn theo kiểu gồng lên, không cần phải ép mình hòa vào những nơi làm bạn mệt. Bạn không sinh ra để chạy đua, bạn sinh ra để cảm nhận. Có thể bạn từng trách mình: sao không vô tư hơn, sao không đơn giản như người khác, sao cứ suy nghĩ hoài. Nhưng nếu không có những người như bạn, thế giới này sẽ rất thiếu những người biết lắng nghe, biết dừng lại, biết cảm nhận điều nhỏ. Có thể bạn đã từng yêu rất sâu và cũng từng đau rất lặng, không ồn ào kể lể, không trách móc dài dòng. Chỉ là một ngày bạn chọn buông và giữ lại phần tử tế cho chính mình. Nếu bạn đã từng như vậy, xin đừng tự hỏi mình có yếu không. Bạn chỉ đang sống rất thật. Có thể bạn đang ở một giai đoạn rất yên, không quá vui, không quá buồn, chỉ là không còn muốn cố nữa. Không phải vì bạn bỏ cuộc, mà vì bạn không còn muốn phản bội mình. Và điều đó là một dạng trưởng thành rất đẹp. Bạn không cần phải giác ngộ, không cần phải hiểu hết mọi thứ, không cần phải sống đúng chuẩn bất kỳ con đường nào. Chỉ cần mỗi ngày đừng làm điều khiến mình nặng lòng. Mỗi tối có thể ngủ mà không phải hối hận. Và mỗi sáng thức dậy vẫn muốn sống tiếp. Thế là đủ rồi. Nếu hôm nay bạn thấy lòng mình dịu hơn một chút, nếu bạn đang mỉm cười rất nhẹ mà không rõ vì sao, thì có lẽ bạn đã chạm lại chính mình rồi đó. Bạn không đi chậm, bạn chỉ đang đi đúng nhịp của mình. Không ai đến sớm hơn ai, không ai thức tỉnh giỏi hơn ai. Chỉ là mỗi người đến lúc cần đến sẽ tự dừng lại. Nếu có lúc bạn thấy mình cô đơn, hãy nhớ bạn không cô đơn. Bạn chỉ đang đủ yên để nghe được chính mình. Và không phải ai cũng làm được điều đó. Cuộc đời không cần bạn phải trở thành ánh sáng lớn, chỉ cần bạn đừng tắt ánh sáng nhỏ trong mình. Sự dịu dàng của bạn có giá trị, sự im lặng của bạn có ý nghĩa, sự tử tế của bạn không hề uổng phí. Rồi sẽ có những người không cần bạn giải thích, không cần bạn cố gắng, chỉ cần bạn là bạn. Họ sẽ đến, không sớm không muộn. Cho đến lúc đó, hãy sống tử tế với chính mình trước. Uống nước khi khát, nghĩ khi mệt, cười khi thấy lòng nhẹ. Không cần lý do lớn. Nếu bạn đang nghe những lời này, mình mong bạn nở một nụ cười rất nhỏ. Không phải cười cho ai thấy, chỉ là cười vì nhận ra, hóa ra mình vẫn ổn. Hóa ra mình không cần phải khác đi. Và nếu có một điều cuối cùng mình muốn gửi đến bạn, thì đó là bạn đang đi đúng rồi. Cứ đi chậm thôi. Không có gì là ngẫu nhiên cả. Cảm ơn bạn vì đã ở lại đến tận đây. Và cảm ơn bạn vì đã là chính mình.